Ê, Để bắt đầu thì tôi muốn khẳng định là tôi không muốn làm video về anh bạn này ấy. Và thực tế là tôi đã im lặng trong một khoảng thời gian khá là dài rồi ấy, cũng tầm 3 năm gì đó rồi. Nhưng vài ngày trước thì tôi lại thấy anh bạn này nói xấu mình tiếp, nên tôi kiểu ok, đến lúc phải nói gì đó rồi. Trước khi bắt đầu video thì tôi muốn giải thích một số thuật ngữ trong game Geometry Dash, bởi vì tôi hiểu là không phải ai cũng chơi game này ấy. Theo như hiểu biết của tôi thì trong game này có 4 nhóm đối tượng là chính. Thứ nhất là player, nghĩa là người chơi. Khá là đơn giản, họ chơi level, và nếu level càng khó thì họ sẽ càng được nhiều người biết đến. Thứ hai là creator, là người làm level. Họ sẽ kiểu làm level đăng lên server để mọi người chơi ấy. Trước khi đăng level thì creator có thể kiểu ước lượng xem level đó khó đến mức nào và chọn một trong những ô này để thể hiện độ khó đấy. Và sau khi đăng level lên thì nó sẽ nhìn như thế này và có một ID duy nhất. Các bạn có thể tìm một level chỉ bằng việc nhập cái ID này trong search bar, nhìn nhé. Các bạn để ý là sau khi đăng thì độ khó bạn chọn vẫn chưa hiện luôn đâu, nó vẫn là NA, có thể hiểu là chưa xác định. Chắc là phải cần một vài người chơi và đánh giá thì nó mới được cái độ khó như thế này. Tất nhiên thì creator làm gì cũng được. Họ có thể làm layout, nghĩa là gameplay đơn thuần ấy. Họ cũng có thể trang trí cho cái layout đó và gọi đấy là decorations hay là deco. Họ có thể làm level một cách solo, nghĩa là làm một mình, hoặc là làm collab, nghĩa là một vài creator cùng hợp tác với nhau để làm một level ấy. Và nếu số lượng creator đủ nhiều thì họ sẽ gọi đó là một mega collab. Thứ ba là mods, hiểu đơn giản là người sẽ gửi level của creator cho người làm game, ở đây là Rotop. Có một số hình thức mà mods có thể nhận level từ người chơi, như là mở livestream, hoặc là mở Google Forms, hoặc là mở Discord server. Cái này thì tùy theo sở thích của mod nhé. Thứ tư là Rotop, người nhận level từ mods. Và nếu như Rotop thích level này thì ông ấy sẽ cho nó một cái đánh giá sao. Hiểu đơn giản là một giá trị sao tương ứng với độ khó của level, kèm theo một số chi tiết trên cái mặt độ khó này. Và cho đến hiện tại thì Rotop vẫn là người duy nhất có thể đánh giá một level. Nếu như một creator nào đó có level được Rotop đánh giá thì họ sẽ nhận được một giá trị mới trong cái profile, đó là Creator Point, điểm sáng tạo. Và tùy vào loại rating họ nhận được thì số điểm sẽ khác nhau, cụ thể như thế này. Nếu như là Star Rate thì mặt sẽ không thay đổi gì, chỉ có thêm một giá trị sao ở dưới và creator sẽ nhận được 1 điểm. Nếu là Featured thì mặt sẽ có một cái viền vàng ở ngoài, một giá trị sao, và creator sẽ nhận được 2 điểm. Nếu là Epic thì sẽ có một cái ngọn lửa ở bên ngoài và creator sẽ nhận được 3 điểm. Tương tự thì với Legendary sẽ là 4 điểm, còn Mythic sẽ là 5 điểm. Tôi không chắc là điểm này có thể mang lại giá trị gì cho creator không, nhưng tôi đoán là họ sẽ nổi tiếng hơn. Bởi vì lúc tôi có creator point đầu tiên thì có rất nhiều người gửi cho tôi LMK bạn các kiểu ấy. Và tôi nghĩ là điểm này còn có thể giúp cho creator có thêm động lực để làm level ấy. Tôi có một số người bạn đã bỏ làm level bởi vì họ đã rất cố gắng nhưng level của họ không được rate, trong khi những level tệ hơn thì lại được. Nhưng cái này thì để lúc khác nói nhé. Thì đây, tôi đã giải thích cho các bạn những thuật ngữ trong game rồi. Giờ thì vào vấn đề chính của ngày hôm nay nhé. Trí nhớ của tôi về anh bạn này khá là mờ nhạt nên tôi chỉ khẳng định là mình nhớ được đâu đó 80% toàn bộ sự việc thôi. Tôi không nhớ mình đã gặp anh bạn Cacti này như thế nào. Có lẽ là trong server của Rotons vào mùa hè năm 2019. Tôi hy vọng các bạn sẽ nhớ tên Rotons này bởi vì anh ấy sẽ xuất hiện rất nhiều về sau ấy. Lúc đấy thì chưa có gì xảy ra cả. Cho đến khoảng đầu năm 2020 khi mà dịch Covid đang xảy ra ấy, thì Rotons có một ý tưởng là mở một mega collab trong server Discord của anh ấy và mời các creator khác tham gia. Trong đó có tôi và Cacti. Đây là những gì tôi đã làm. Đấy, part của tôi 5 năm trước ấy. Nhìn ok không? Ok, tôi không nhớ lắm chuyện gì đã xảy ra sau đó, nhưng hình như do cái mega collab này chết quá ấy, kiểu nó không có tiến độ gì mới, nên tôi đã quyết định tự mình ghép các phần của creator khác vào với nhau. Và khi đến phần của Cacti thì một là tôi không thích part này cho lắm, hai là trong quá trình ghép thì part của anh bạn này bị hỏng ấy, kiểu mấy cái trigger bên trong phần này nó không hoạt động. Nên các bạn biết tôi đã làm gì không? Tôi đã xóa phần này của Cacti và tự deco lại từ đầu. Và sau khi tôi làm xong hết tất cả và up level lên tài khoản của tôi ấy, thì Cacti biết là tôi đã xóa part của bạn ấy trong level này. Và Cacti đã làm căng vấn đề và tức giận với tôi. Điều này có hợp lý không? Tất nhiên là có rồi.
Nếu là tôi thì tôi cũng sẽ phản ứng như thế thôi. Tôi thừa nhận những gì mình làm lúc đó là rất xấu, vì suy cho cùng người ta cũng bỏ công sức ra mà làm ấy, mà mình lại gạt phăng nó đi như thế. Tuy nhiên, sau đó bọn tôi đã nói chuyện về vấn đề này một cách đàng hoàng. Tôi đưa ra lý do của tôi, anh bạn cũng thể hiện góc nhìn của mình, và có vẻ như cả hai đã ổn sau vụ đó. Tôi nhớ không nhầm là thế. Dù sao thì sau 1-2 năm nhìn lại thì tôi cũng xóa level này khỏi tài khoản của tôi rồi, nên vụ việc này không còn quá quan trọng nữa. À, có một chi tiết khá là thú vị về cái level này là trong lúc tôi đang ghép các phần một mình ấy, thì có một creator trong cái mega collab đấy bảo tôi cho bạn ấy một bản copy, và bạn ấy đã tự sửa lại các phần theo ý muốn của mình và up lên tài khoản của bạn ấy. Nên là lúc đó có hai bản thể khác nhau của level này cùng tồn tại, và may là bạn ấy đã làm như thế nên giờ tôi mới có cơ hội được nhìn lại phần của tôi trong cái level đấy. À đây, trong quá trình viết kịch bản thì tôi có tìm được một bản tóm tắt do tôi viết vào năm 2021. Tôi sẽ đọc cho các bạn nghe. Thì đây có vẻ lúc đấy tôi cũng không thích cái cách anh bạn này đưa phản hồi về những gì tôi làm, kiểu nhìn chán phải không, chả thú vị gì. Nhưng các bạn biết gì không? Là lúc đấy anh bạn không hề nói chỗ nào chán và tôi nên sửa như thế nào. Hoặc có thể là do anh bạn đấy thấy tất cả những gì tôi làm đều chán hết, tôi không biết. Cái drama tiếp theo nó khá là nhạt, nhưng hy vọng các bạn sẽ thông cảm, bởi vì lúc đấy tôi có 15 tuổi thôi, chưa suy nghĩ được như bây giờ đâu. Thì đây, ở cái drama này là một bạn của Cacti tên là Lily. Lily rời và vào lại server Discord của Rotons. Vì thấy hành vi này phiền nên tôi đã đề xuất cái quy tắc là không rời đi rồi vào lại. Và quy tắc đấy đã được Roton chấp nhận nhé. Tuy nhiên, Cacti đã hiểu lầm và cho rằng tôi đặt cái quy tắc đấy vì tôi ghét Lily. Đến tháng 3 năm 2021, khi thấy Lily rời server và Rotons có nói là lần này cô ấy sẽ không quay lại, thì tôi nghĩ đó là lệnh ban ấy, nên đã ban Lily. Cacti lại hiểu sai, cáo buộc rằng tôi đang lạm quyền và cãi nhau với tôi. Và bạn Cacti cho rằng hành động rời đi và vào lại server nó là vô hại ấy. Mặc dù rõ ràng nó cũng làm cho chủ server cảm thấy khó chịu vào thời điểm đấy. Sau đó thì quy tắc của tôi và tin nhắn chủ server chấp thuận cũng đã bị Cacti xóa đi bằng một cách nào đó. Nhưng một admin khác đã thêm lại quy tắc này với lý do là ra vào server liên tục nó giống một cái dạng spam ấy. Tôi cũng không hiểu lý do này lắm nhưng mà kệ đi. Bạn Cacti lúc đó hình như cũng đã xin lỗi tôi và cho rằng lúc đấy cuộc sống đang căng thẳng nên đã tỏ ra không lịch sự với tôi. Ít nhất đó là những gì tôi nhớ vào năm 2021. Một khoảng thời gian sau thì một người tên là Fantic đã vào server. Lúc đấy Lily là mod trong server của Rotons và Lily đã ban người đó nhiều lần dù họ không làm gì quá nghiêm trọng. Rotons thấy vậy nên là đã cắt cái quyền mod của Lily đi và Lily đã rời server. Tôi nhớ không nhầm lúc đấy mình đã hỏi Rotons là thế lần này bạn có ban Lily được không? Anh ấy bảo là không làm được bởi vì Lily đã rời server rồi. Nhưng tôi bảo tôi có ban được nên là anh ấy đã cho phép tôi tự ban và tôi đã làm đúng như thế. Cacti lại hiểu sai một lần nữa và cáo buộc rằng tôi lạm quyền, mặc dù tôi chỉ làm theo quyền mà Roton cho phép ấy. Sau đó thì Cacti lại gỡ ban cho Lily thêm một lần nữa. Roton đã cho Lily cơ hội cuối cùng và khuyên bạn ấy đừng rời rồi vào lại nữa ấy. Nhưng mà Lily không quan tâm nên cuối cùng chính Roton đã tự ban Lily ra khỏi server nhé. Và tất nhiên không ngoài dự đoán, Cacti tiếp tục đổ lỗi cho tôi vì nghĩ rằng là tôi ban Lily, xong Lily quay lại, xong rồi Roton ban Lily bởi vì cái luật mà tôi đề xuất ấy. Tất nhiên rồi, cái gì cũng là lỗi của tôi hết mà. Vào thời điểm đấy thì trong server của Roton sẽ bắt đầu hình thành hẳn một cái nhóm ghét tôi ấy. Trong đó có Cacti, có Lily, có El Pequenos và FJB. Mọi chuyện vẫn bình thường cho đến khi họ lấy tất cả các tin nhắn của tôi, kể cả những tin rất là xấu hổ nhé, rồi đăng lại một cách không có ngữ cảnh gì hết trong kênh trường Out of Context để bắt nạt và công kích tôi. Tôi đã báo cho chủ server và kênh đó đã bị xóa vì nó toxic quá. Lúc này tôi không chịu được cảnh bị bắt nạt bởi nhóm này nữa nên tôi đã mang chuyện này đi kể với Raisin, Adafka và Sakura. Vào ngày 23 tháng 5, bạn này đã vào một server khác và nói một số thứ liên quan đến việc làm level trong Geometry Dash. Nào thì mục đích của việc làm level không phải để kiếm raids, rồi thì GD chỉ là một dạng nghệ thuật thôi. Nói chung là áp đặt góc nhìn của bạn đấy về việc creator trong GD là phải thế này thế kia ấy. Có vẻ bắt đầu từ đây, bạn này bắt đầu nói về tôi. Bạn ấy có vấn đề với việc tôi đăng level liên tục kể từ khi tôi nhận được creator point đầu tiên. Bạn ấy chê là level của tôi chán và không hay. Bạn ấy cho rằng tôi đang chọn con đường an toàn nhất để kiếm thêm creator point và có thêm sự chú ý. Bạn ấy cho rằng dự án đáng tự hào nhất của tôi và lúc đó chỉ là một bản nhái của Ten Circle, một level tôi thích vào lúc đấy và đến bây giờ tôi vẫn thích. Nói chung là đang cố dìm tôi xuống mạnh nhất có thể, bởi vì lúc đấy bạn ấy đang tức. Rồi thì bạn ấy không muốn đối xử với mọi người một cách thiếu tôn trọng, nhưng mà tôi không xứng đáng điều đấy và khẳng định là tôi không phải bạn với bạn ấy và bạn ấy chỉ muốn sự yên bình thôi. Và 2 ngày sau nhờ bạn Adafka nên tôi mới biết là bạn ấy nói xấu tôi trong server đấy. Thì tôi có một thắc mắc ở đây này, là bạn ấy có thực sự muốn hòa bình với tôi không? Bởi vì như tôi đã nói ở trên ấy, bạn này cùng với những người bạn của bạn ấy đã cắt hết đoạn tin nhắn của tôi, bỏ hết context đi, rồi gửi vào một kênh dành riêng cho việc bắt nạt tôi mà.
Vậy có thực sự là bạn ấy muốn hòa bình ở đây không? Còn về chuyện làm level phải thế này thế kia thì tất cả những gì tôi thấy ở đây chỉ là hai creator với hai mục tiêu khác nhau ấy. Ở thời điểm đấy thì bạn Cacti làm level cho vui và tôi làm level để kiếm sự chú ý và kiếm creator point. Và có gì sai trong hai cách tiếp cận này không? Tôi nghĩ là không. Tôi hoàn toàn có thể làm level để kiếm creator point, kiếm fame và sống cuộc sống của tôi. Bạn Cati hoàn toàn có thể làm level cho vui và sống cuộc sống của bạn đấy. Nhưng thay vì làm như thế thì bạn đấy lại đi nói xấu tôi trong server khác, bởi vì tôi không làm level theo quan điểm sáng tạo của bạn đấy. Còn về cái chuyện nhái level kia thì ok, tôi không nhận là nó đúng và tôi cũng không chối bỏ những gì tôi làm vào lúc đấy, bởi vì dù cho bạn Cati có thích hay ghét level đấy thì nó cũng là một trong những bước đi đầu tiên để có được tôi như bây giờ. Và tôi nói thật nhé, để đứng trên top 1 bảng xếp hạng ở Việt Nam như bây giờ ấy, tôi đã bắt đầu bằng việc ăn cắp và nhái level khá nhiều từ những creator nổi tiếng khác mà tôi thích. Và từ những thứ đấy tôi dần dần phát triển theo hướng của mình. Lúc đấy tôi biết là tôi sẽ bị một số người ghét nếu như tôi làm như thế, nhưng mà cũng chẳng sao. Lúc đấy tôi cũng có là ai đâu. Và ít nhất là tôi đã làm được một thứ gì đó, đúng không? Ai cũng có một điểm xuất phát mà. Và ngay cả bạn Cati cũng từng có thời điểm như thế mà. Nên tôi thấy hơi khó hiểu tại sao bạn đấy lại chỉ trích và hạ thấp tôi bởi vì tôi đã làm một level, nhái một level khác như thế. Trong khi bạn đấy có lẽ cũng hiểu xu hướng bắt chước những creator mà mình thích. Nhưng mà được rồi, tôi cũng không coi những luận điểm này quá nghiêm túc, bởi vì bạn này đang ghét tôi ấy, nên bạn ấy sẽ tìm đủ thứ để dìm tôi xuống ấy. Và có lẽ việc chê tôi nhái level như này là pha tấn công mạnh nhất mà bạn ấy có. Vào ngày 24 tháng 5 thì Rotons đã khuyên tôi thử rời server để xem phản ứng của cái nhóm kia như thế nào ấy. Lúc đấy thì bọn tôi có ở trong một cái Discord call và Rotons đã livestream cho tôi xem phản ứng của mọi người khi tôi rời đi, với một hy vọng là họ sẽ cảm thấy một chút gì đó hối hận vì đã bắt nạt tôi. Nhưng ngay khi tôi rời đi thì họ ăn mừng, họ spam cái gift crab rave này, và Cacti còn bảo là giờ thì một người mà chẳng ai thích cũng đi rồi ấy. Và sau đó đã có tranh cãi, bởi vì có những người thích tôi ở đây ấy, và họ sẵn sàng đứng lên để bảo vệ tôi ấy, và tôi biết được điều đó. Có một cái đoạn chat này tôi thấy hơi sốc khi mà đọc lại ấy. Ở đây thì Mochi's Husbando là Rotons, Mowis Uwu là Cacti và còn lại là Adafka. Đây, tôi sẽ dịch đoạn này. Làm tốt lắm, trường có rời server rồi đấy, giờ thì sao? Giờ thì một đứa không ai thích cũng đi rồi. Tôi có thích trường mà. Ý ở đây là như một con người ấy, chứ Adafka không gay nhá. Tôi cũng thế. Tại sao? Và đây là một câu hỏi thực sự ấy, là tại sao mày lại thích một người như nó, kiểu kiểu vậy. Bạn ấy là một người tốt, bạn ấy có vẻ chỉ là một người tốt thôi, không phải loại tồi tệ hay gì cả. Thế nó đã làm những gì? Chắc là giờ tôi phải viết ra hẳn một cái danh sách nhỉ. Làm ơn hãy viết đi. Bạn ấy đã giúp tôi với việc làm level trong game, cũng như là đưa ra phản hồi tích cực cho người khác và tạo động lực cho họ. Nó giúp mày làm level trong game như thế nào cơ? Tôi có thể cảm nhận được những từ này nó toát ra từ một người mà không có bất cứ sự tôn trọng nào dành cho tôi ấy. Tôi không biết lúc đấy tôi đã phản ứng như thế nào khi thấy đoạn chat này, nhưng bây giờ nhìn lại tôi chỉ thấy hơi buồn ấy. Bởi vì Adafka đã bảo tôi đã giúp bạn đấy trong quá trình sáng tạo, và bạn Cacti này đang cố soi mói vấn đề này với ý là tôi không giúp, hoặc là tôi không có khả năng giúp Adafka cái gì cả ấy. Vấn đề ở đây là Adafka đã công nhận sự giúp đỡ của tôi. Thế là được rồi. Tại sao bạn ấy lại phải soi mói và đào bới cái chuyện đấy? Chẳng nhẽ bây giờ khi mà tôi giúp ai đó tôi phải khoe cho cả thế giới kiểu ê, tôi vừa giúp Adafka là một phần trong collab của bạn ấy này, thế này thế nọ, thì như thế mới tính là giúp đỡ à? Nếu thế thì đây là một phần mà tôi đã làm cho collab của Adafka vào năm 2020. Dù sao thì vào ngày 25 tháng 5, như đã nói ở trên là tôi thấy được đống tin nhắn mà Cati đã nói xấu tôi ở server khác. Và khoảng 1 tiếng sau thì tôi và Rotons đã nói chuyện với nhau về vấn đề này, và anh ấy đã quyết định xóa server của mình. Và sau đó thì bạn Cati đã va nhau với 3 người, đó là Apollo, Ray và Adafka trong server mà Cati nói xấu tôi ở đấy. Và có vẻ như cuối cùng là Cati đã nhận sai và đồng ý là sẽ gửi một lời xin lỗi đến tôi. Hơi tiếc là bây giờ cái file xin lỗi đấy nó bị xóa rồi ấy, nên là tôi sẽ chỉ tóm tắt cho các bạn hai hình mà tôi chụp được vào năm 2021 thôi nhá. Ai thích có thể tự dịch và tự đọc nha. Thì thứ nhất là lời xin lỗi chân thành. Cati đã nhận toàn bộ lỗi về phía bạn đấy vì đã gây ra nhiều drama không cần thiết, thừa nhận họ là động cơ chính biến server thành một nơi tiêu cực. Cati cũng cảm thấy vô cùng hối hận và có lỗi vì hành động của nhóm bạn đấy đã dẫn đến việc server của Roton bị xóa, kèm theo bao nhiêu kỷ niệm và tin nhắn. Thứ hai là thừa nhận các lỗi cụ thể. Cati đã thừa nhận việc ghen tị vì các level của tôi được đánh giá cao dù bạn đấy cho rằng nó khá là bình thường ấy. Trong khi level của bạn đấy đầu tư nhiều nhưng lại không nhận được sự chú ý tương xứng. Tiếp theo là thành kiến cá nhân. Bạn ấy thừa nhận là bạn ấy có thành kiến và đối xử không công bằng với tôi với tư cách là một creator và là một con người. Tiếp theo là cư xử thô lỗ. Bạn ấy đã xin lỗi vì đã cư xử thô lỗ với tôi và Adafka. Tiếp đến là việc bắt nạt trên mạng. Cati thừa nhận là đã cố tình chọn lọc các tin nhắn của tôi ấy, bỏ hết ngữ cảnh đi để làm tôi trông ngu nhất có thể và công khai bắt nạt tôi.
Thứ ba là việc thay đổi bản thân, mong muốn hòa giải và việc nhận thức về lỗi sai của mình ấy. Cathy tuyên bố là bây giờ bạn ấy đã thay đổi, chỉ tập trung vào sáng tạo những thứ mà bạn ấy thực sự thích và không còn đặt nặng quá nhiều giá trị vào những lời khen hay lời chê. Tiếp đến là mong muốn hòa giải. Mục đích chính của cái lá thư này là để xin lỗi và bày tỏ mong muốn không coi tôi là kẻ thù. Bạn ấy cảm thấy rất tổn thương và mong manh khi mà nghĩ đến việc có ai đó ghét mình ấy. Tiếp đến là họ khẳng định lần xin lỗi này là thật lòng, khác với những lần xin lỗi trước đây, và thẳng thắn thừa nhận lỗi sai là bạn ấy sai và tôi đúng. Đấy, về cơ bản là như thế đấy. Và các bạn biết tôi đang nghĩ gì vào lúc đấy không? Tôi thắng rồi. Yeah. Sau bao nhiêu ngày chứng kiến cảnh bị nhóm kia bắt nạt và một server đã bay màu vì sự toxic của họ, rồi là cảnh va nhau trong server khác, và cuối cùng là nhận được một lời xin lỗi mà bên kia phải cầu xin mình hãy tôn trọng họ và tin nhắn xin lỗi của họ ấy. Tôi cảm thấy mình như được làm bố luôn ấy. Đấy là cảm xúc chân thật của tôi. Một đứa 15 tuổi như tôi lúc đấy chỉ nghĩ xài đến thế thôi. Các bạn nghĩ là tôi có chấp nhận lời xin lỗi đấy không? Có. Vậy tôi có muốn làm bạn lại với Cathy không? Tất nhiên là không rồi. Tại sao tôi phải làm thế trong khi bạn đấy không coi tôi là bạn, đúng không? Và từ lúc này về sau, tôi cũng không muốn nói chuyện hay là tương tác với bạn này đâu. Nhưng mà ít nhất tôi cũng đã thể hiện là mình không muốn có vấn đề với bạn này thêm một lần nào nữa. Và có vẻ drama này đã kết thúc ở đây. Từ lúc này trở đi là tôi không nhắc gì đến bạn này nữa nhé. Và khoảng đầu tháng 6 hay sao ấy, tôi có mở một mega collab trong server của tôi. Và bọn tôi đã dành ra một vài tháng để hoàn thành cái level đấy. Đến khoảng mười mấy tháng 12 ấy, tôi không nhớ, thì bọn tôi đã làm xong và đăng level lên tài khoản của tôi. Đến ngày 27 tháng 12 thì level đấy được epic. Và cho những ai chưa biết nhé, thì ở bản GD 2.1 thì epic là loại đánh giá cao nhất mà một level có thể nhận được. Nên là đây là một trong những thành tựu mà không phải ai cũng có được. Tôi nhớ không nhầm lúc đấy cả game chỉ có khoảng hơn 2.000 level được epic thôi ấy. Tất nhiên, đây là tin vui. Và trong khi bọn tôi đang ăn mừng thì bạn Cathy từ đâu ra nói chuyện với một thái độ rất là khó ưa ấy. Nào thì Creator Point chẳng có ý nghĩa gì đâu, rồi thì tưởng tượng cảnh phấn khích chỉ vì nhận được 3 Eagle Points. Cho những ai chưa hiểu câu này thì anh bạn đang kháy đẻo việc tôi nhận được 3 Creator Point từ cái epic kia ấy. Để cho dễ hiểu nhé, thì sự việc này bạn cứ tưởng tượng là team của bạn đã làm việc trong một thời gian dài để hoàn thành một dự án và nhận được khoảng 500.000 đi. Và team của bạn đang ăn mừng trong một căn phòng, thì có một đứa ất ơ nào đó đi vào phòng và nói kiểu ê, còn 500.000 mà cũng ăn mừng như đúng rồi ấy. Đấy, cái cảm giác mà tôi nhận được lúc đấy nó cũng na ná như thế này ấy. Kiểu anh bạn không cần phải phá hỏng không khí của mọi người như thế ấy. Nó rất là bất lịch sự và vô duyên ấy. Tôi không va thẳng mặt với anh bạn này bởi vì tôi không muốn căng thẳng như thế trong khi đang có một sự kiện vui xảy ra ấy. Anh bạn này cũng đã có xin lỗi rồi, nhưng mà tôi đã thề là tôi sẽ không bao giờ là bạn với người này. Vào khoảng 7 tháng sau, khi mà tôi tham gia một sự kiện cùng với Roton và một bạn khác tên là Level Swap. Để giải thích đơn giản cho những ai không biết Level Swap là gì thì nó khá là đơn giản ấy. Sự kiện Level Swap này sẽ có một vài vòng, mỗi vòng có thể kéo dài khoảng 20 đến 30 phút gì đó, tùy theo quy định của những người tham gia. Ở sự kiện Level Swap này thì của bọn tôi thì có 3 người thôi. Ở vòng đầu tiên thì bọn tôi mỗi người sẽ làm một cái layout. Sau các vòng tiếp theo thì người thứ nhất sẽ đưa level của mình cho người thứ hai, người thứ hai đưa level cho người thứ ba và người thứ ba đưa lại cho người thứ nhất. Và ba người sẽ bắt đầu deco từ vòng thứ hai trở đi. Khi nào hết vòng 2 thì người thứ nhất lại đưa level cho người thứ hai, người hai đưa người ba đưa người một và lại bắt đầu vòng 3. Và cứ tiếp tục như thế cho đến khi nào mọi người cảm thấy được rồi thì dừng lại. Và chúng ta sẽ có 3 level nhỏ được hoàn thành. Và đây là sản phẩm hoàn thành của bọn tôi. Tôi không phát nhạc được bởi vì nó dính bản quyền ấy, nhưng mà tôi sẽ để link video ở bình luận The Game nếu các bạn muốn xem nhé. Nhưng mà đây, các bạn có thể thấy được là mục đích của cái sự kiện level swap này ấy, là không phải để làm ra những level hoàn hảo hay gì cả. Bởi vì bạn chỉ có 20 hay là 30 phút để deco thôi trước khi mà đưa level cho người khác ấy. Và tôi tham gia level swap này với mục đích vui là chính thôi ấy. Nên là không thể đánh giá trình độ của creator chỉ bằng việc nhìn vào mấy cái level nhỏ này được. Ai cũng hiểu điều này mà đúng không? Tất nhiên là không rồi. Bạn Cathy lại xuất hiện để lại một bình luận trên video này của Rotons, khen content của anh ấy, đồng thời là hạ thấp tôi, cho rằng tôi không hề tiến bộ một tí nào cả. Trong ký ức của bạn đấy thì tôi cũng dở y như thế này. Tôi không biết nói gì thêm về bạn này. Có lẽ bạn đấy còn chẳng biết tôi đã làm những gì trong level này và chỉ dùng video này như một cái bàn đạp để hạ thấp tôi ấy. Tôi không biết sự việc lần này có liên quan gì đến việc cái file xin lỗi kia bị xóa không ấy, nhưng mà nếu có thì tôi sẽ không bất ngờ đâu. Dù sao thì cảm ơn Rotons vì đã bênh tôi trong pha này. Đến tháng 11 năm 2022, khi mà Rotons đăng một cái video showcase một level sinh nhật của tôi ấy, Cathy lại vào comment tiếp với ý là tôi không thể làm một level original. Ok, thực sự thì tôi cũng không có đủ hiểu biết để nói thế nào là một level original, bởi vì từ trước đến giờ tôi chỉ nghĩ đơn giản là thế này. Tôi sẽ đặt một ý tưởng gì đó vào trong editor. Nếu tôi thích nó thì tôi sẽ phát triển tiếp. Còn nếu tôi không thích thì tôi sẽ bỏ ý tưởng đấy đi và thay bằng một cái khác. Tiêu chuẩn của tôi thì cũng thay đổi dần theo thời gian. Tôi không quá quan tâm đến tính original của level bởi vì theo tôi nhé,
Nếu như việc làm ra một thứ gì đó original đồng nghĩa với việc tạo ra một thứ hoàn toàn mới từ con số 0 thì tôi khẳng định luôn là tôi gần như không làm được, nó mất quá nhiều thời gian. Và có một thứ tôi thắc mắc ở đây ấy, là thứ nhất, nếu một thứ gì đó mà original ấy thì đâu có nghĩa là nó sẽ hay và mọi người sẽ thích nó đâu. Ví dụ như Karma đi, các bạn hãy nhớ cái tên Karma này nhé, sẽ có ích về sau đấy. Thì Karma là một creator nổi tiếng. Bạn Cacti này thực sự thích Karma vì những gì anh ấy làm rất là original trong mắt của bạn đấy nhé. Và trong những level mà Karma đã làm ấy, có một vài level tôi thích và có những level tôi nhìn vào và chỉ nghĩ đơn giản là yeah, level này được tung hô như thế này chẳng qua là do Karma làm thôi. Chứ nếu như một creator không có danh tiếng mà làm level như thế này thì tôi nghĩ là không được nhiều hơn 10 người chơi đâu, chứ đừng nói là 8 triệu. Và thứ hai nhá, nếu như một thứ gì đó không original thì đâu có nghĩa là nó tệ đúng không? Tôi đã làm level dạng mainstream kiểu như là Glide Past the Wind hoặc là In the Wake of Light. Like a phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes. Phoenix, you burn. Hai level đấy không nhất thiết là original nhé. Tôi chỉ đơn giản là làm cho nó hợp với meta, kiểu gameplay dễ chơi, visual nhìn đơn giản nhưng mà hiệu quả, và không có yếu tố cao siêu hay mới lạ gì ở đây cả nhá. Và nó vẫn là hai level thành công nhất của tôi trong cái game này, và đa số mọi người đều thích nó. Và ở đây tôi cũng thừa nhận là mình không hẳn là creator giỏi nhất ấy, nhưng mà nếu mọi người thích level của tôi là tôi vui rồi ấy. Nên là yeah, tôi không đặt nặng cái tính original như bạn Cacti này đâu. Tôi chỉ làm những gì nằm trong khoảng giao nhau giữa cái mình thích và cái mọi người thích thôi. Đến ngày 14 tháng 8 năm 2024 thì Roton tiếp tục đăng một video showcase level của tôi. Và tất nhiên rồi, Cacti lại vào chê tiếp, có thể dịch là thật không thể tin nổi là trình độ làm level của nó vẫn chưa lên một tí nào. Và các bạn biết gì không? Level đấy tôi làm trong 7 tiếng. Và tôi làm nó trong lúc bản 2.2 của GD ấy, mới ra mắt được tầm 2 hay 3 tuần gì đó ấy. Và bạn Cacti này chỉ nhìn vào một level tôi làm trong 7 tiếng và khẳng định là trình độ của tôi vẫn dậm chân tại chỗ. Một là bạn này chẳng biết tôi đã làm những gì trong suốt 2 năm qua. But it all comes apart in the end, by one way or another. Hai là bạn này biết rồi nhưng vẫn quyết định nhắm vào level này để hạ thấp tôi. Thôi thì cảm ơn Rotons vì đã bênh tôi một lần nữa. Đến năm 2025 thì tôi cứ tưởng là sẽ không còn vấn đề gì với bạn này nữa ấy. Bởi vì có vẻ như từ đầu năm đến giờ bạn này chưa nói xấu gì về tôi, hoặc là có nói rồi nhưng mà tôi không biết. Nhưng cho đến một vài ngày trước thì Karma, người tôi nhắc trước đó ấy, đã đăng một video showcase level của tôi, supposedly. Và để nói ngắn gọn về supposedly thì đây là một collab giữa tôi và Grenada. Đóng góp của Grenada là những cái shaders này, thứ mà sẽ khiến các cái màu trong level này trở nên nhiễu loạn hơn ấy. Bạn ấy cũng đã làm một vài cái cây như các bạn thấy ở đây, một vài cái saw blade, hai cái gai và những thứ trên mặt đất này. Còn tôi thì làm những design mới, đồng thời dùng lại những thứ mà Grenada đã tạo ra để làm hết các phần còn lại. Level này tôi làm trong vài ngày thôi, với tổng thời gian là 18 tiếng. Và có vẻ như Cacti là rất tức khi mà creator mình thích lại đăng video một level của một người mình ghét ấy. Nên ngay lập tức Cacti đã để lại một bình luận: trên level của tôi dở, cáo buộc tôi là người hay ăn cắp ý tưởng trong các nhóm cộng đồng nhỏ nào đó, đồng thời là công kích tôi, gọi tôi là một đứa tự luyến. Ok, có rất nhiều thứ chúng ta cần phải unbox ở đây. Bắt đầu với luận điểm thứ nhất nha. Tôi không biết có phải nó xuất phát từ tư duy của anh bạn này là tôi không thể làm bất cứ thứ gì original, nên suy ra tất cả những gì tôi làm đều phải có cái gì đó là ăn cắp. Bởi vì tôi không ở trong nhiều cộng đồng đến thế đâu, và tôi chỉ gửi những gì mình làm ở trong team của tôi thôi, là team Apple. Nên làm gì có cộng đồng nhỏ nào ở đây. Hoặc có thể là những cộng đồng nhỏ này có tồn tại và họ ghét tôi không biết. Còn về chuyện ăn cắp thì dành cho những ai chưa biết, tôi có làm một video về vấn đề này rồi, các bạn có thể xem nó nếu muốn nhé. Còn ở đây thì tôi sẽ tóm tắt nó lại như thế này. Tôi đã có nhận là mình ăn cắp từ năm 2020 đến năm 2023. Mặc dù những gì tôi đã ăn cắp là vật thể chứ không hẳn là ý tưởng như bạn này nói. Tôi đã nhận lỗi và thay thế những vật thể đã ăn cắp bằng những thứ mà tự tay tôi làm ra.
Tuy nhiên có một số level thì tôi không thể thay thế được bởi vì nó cũ quá rồi ấy. Tiếp theo là tôi khẳng định bây giờ mình có thể làm một level mà không cần phải ăn cắp từ người khác. Và cuối cùng thì tôi đã xin lỗi vì ăn cắp trong khoảng thời gian đấy. Và một trong những người mà tôi đã ăn cắp đã bỏ qua cho tôi, và giữa bọn tôi bây giờ không có vấn đề gì hết nhé. Nên là để kết thúc luận điểm thứ nhất thì tôi đã từng ăn cắp thật, nhưng mà là ăn cắp cái khác. Đến luận điểm thứ hai là bạn này cho rằng tôi là một kẻ tự luyến. Nói thật thì tôi cũng không biết mình có phải một đứa tự luyến hay không ấy, nên là hãy xét theo tiêu chuẩn này nhá. Ok, trừ hai cái cuối ra bởi vì nghe nó hơi quá ấy, thì đôi khi tôi có thấy bản thân mình ở trong 4 cái này. Nên là ok, tôi nhận mình khoảng 50% tự luyến đi. Tôi cũng có là một cái bài kiểm tra rồi, và kết quả là tôi giống như đa số mọi người, nằm ở tầm giữa. Nhưng vấn đề của tôi ở đây là bạn này chưa từng tương tác với tôi trong 3 năm. Làm thế nào mà bạn ấy vẫn biết tôi là một kẻ tự luyến? Tất cả những gì bạn ấy đã làm với tôi từ năm 2022 là hạ thấp tôi, cho rằng tôi không thể làm bất cứ thứ gì original, và trình độ làm level của tôi vẫn dậm chân tại chỗ. Đến cả tôi còn không hiểu hết bản thân mình, và bạn này có thể khẳng định nó như là sự thật luôn. Và chưa kể nhá, việc nói tôi ăn cắp và nói tôi là một đứa tự luyến thì liên quan gì đến level này? Tôi khẳng định là mình không ăn cắp cái gì trong level này cả, và bản thân level này cũng không thể hiện được sự tự luyến của tôi ấy. Nên là việc nhắc đến cái này trong phần bình luận, trong mắt tôi nhìn giống như kiểu Cathy đang cố gắng nói xấu về tôi ấy, để kéo thêm nhiều người vào ghét tôi ấy. Sau khi chứng kiến bình luận không mấy tốt đẹp này thì tôi đã gửi nó cho Rotons với một hy vọng là anh ấy sẽ nói hộ tôi một điều gì đó ấy. Mặc dù tôi biết Rotons là một người trung lập giữa tôi và Cathy. Tuy nhiên tôi khá bất ngờ là Rotons đã thể hiện quan điểm rất rõ ràng. Như các bạn thấy ở đây nhé, là Rotons đã chứng kiến đủ những hành vi của Cathy và quyết định là không muốn liên quan gì đến bạn này nữa. Rotons còn nói cho tôi biết thêm là Cathy thậm chí còn bỏ rơi bạn thân của mình là FJB vì một lý do gì đó và làm tổn thương cảm xúc của FJB. Và nếu như bạn ấy tiếp tục giữ Cathy trong danh sách bạn bè thì bạn ấy cũng không muốn nói chuyện thêm với Cathy thêm một tí nào nữa. Và sau khi Rotons đã thấy comment của Cathy, bạn ấy đánh giá là nó khá thảm hại. Kiểu đã nhiều năm trôi qua và bất kỳ ai cũng nên có khả năng cho quá khứ trôi đi ấy, hoặc là cải thiện bản thân ấy. Thật đáng buồn khi mà Cathy vẫn quyết định bám theo tôi sau bao nhiêu năm như thế. Và sau đó thì Roton đã viết một bình luận rất dài để phản bác lại ý kiến của Cathy. Có một điều khá buồn cười đã xảy ra là sau khi Roton phản bác ý kiến của Cathy thì một tiếng sau, Cathy đã tung ra một nước đi gọi là thắng làm vua thua xó comment ấy. Đúng vậy, Cathy đã xóa bình luận của bạn ấy đi. Lý do tôi biết điều đó là bởi vì tôi cũng để lại một bình luận trên video đó, và phải mất hơn một ngày sau nó mới được ghi mà thả tim ấy. Trong khi bình luận kia bị xóa đúng 1 tiếng sau khi bị phản bác. Ban đầu thì tôi cũng hơi lo ấy, bởi vì điều đấy có nghĩa là phản hồi của Roton sẽ bị mất luôn ấy. Nhưng may là Roton có lưu lại, và tôi sẽ đọc cho các bạn nghe. Đây, thực sự tôi thấy xấu hổ khi phải chứng kiến bình luận này, bởi vì từ những gì tôi nhớ, đã nhiều năm trôi qua trong yên bình và không còn sự thù địch nào nữa. Có lẽ tốt nhất là bạn nên đếm xem mình đã quyết định trút bao nhiêu lời thù ghét lên Trường, và so sánh xem Trường đã làm thế bao nhiêu lần. Không lần nào cả. Trường đã bỏ qua những bất đồng với bạn từ lâu lắm rồi, và với tư cách là một người đàn ông trưởng thành như hiện nay, bạn ấy đang lo việc của mình, sống cuộc sống của mình, và cuối cùng là kiếm tiền. Nói về level này đi nhá, kiểu bạn có biết đây là một collab giữa Trường và Grenada không? Đúng thế đấy, Grenada đã tạo ra các vật thể và hiệu ứng shader, còn Trường thì hoàn thiện level, tạo ra một số design và hoàn thành phần deco. Là một người trung lập, tôi đã bỏ qua chuyện này một thời gian dài vì tôi hy vọng rằng những năm tháng qua sẽ giúp bạn tìm lại chính mình, học cách tha thứ và thậm chí có thể làm bạn lại với Trường. Nếu bạn vẫn chọn giữ lối suy nghĩ từ năm 2022 thì đó là quyết định của bạn. Nhưng bạn nên biết là mọi bình luận thù địch từ bây giờ sẽ trông rất thảm hại khi mà nó xuất phát từ một người mà chẳng hiểu gì về Trường của ngày hôm nay ấy. Một người thông thái đã từng nói, người thông minh biết lúc nào nên im lặng. Vì vậy nếu như bạn vẫn còn ghét Trường thì hãy trưởng thành lên và chọn cách ngừng quan tâm, thay vì cứ bám lấy sự hận thù này ấy. So yeah, tôi đã chịu cảnh bị bạn ấy công kích từ năm 2022 đến bây giờ, và trong khoảng thời gian đấy tôi không có một phát ngôn thù địch nào hướng đến bạn đấy cả. Nhưng có lẽ đây là giới hạn của tôi rồi, tôi sẽ không giữ im lặng nữa. Và đó là toàn bộ cho video này. Tôi hy vọng Cathy từ bây giờ có thể dừng việc công kích tôi ấy, bởi vì làm như thế chẳng mang lại lợi ích gì cho bạn đấy đâu ấy. Thậm chí nó còn khiến một người từng trung lập giữa tôi và Cathy giờ đứng hẳn về phía tôi luôn. Còn nếu bạn đấy vẫn quyết định thù ghét tôi thì tùy, tôi cũng chẳng quan tâm đến bạn đấy nhiều hơn thế đâu. Tôi vẫn đang sống tốt, kiếm được bạn mới, kiếm được tiền, và đang có một cộng đồng rất tích cực. Nếu không có gì thay đổi nhé, thì đây sẽ là lần cuối cùng tôi nói gì đó về bạn này. Chúc các bạn có một ngày tốt lành. And yeah, cảm ơn vì xem em.